Đừng vội bỏ cái thùng xốp cạn ở góc nhà nha bà con. Nhiều người nhìn lớp đất chỉ khoảng 10cm thì nghĩ trồng rau không nổi, nhưng cô ba đã thử rồi. Có những loại rau vẫn lớn xanh tốt, thậm chí còn ra trái rất đàng hoàng. Hôm nay, cô ba sẽ chia sẻ với bà con 12 loại rau có thể trồng trong lớp đất nông, phù hợp cho nhà phố, ban công nhỏ, sân thượng hẹp hoặc những ai không có vườn. Mình cùng xem thử đó là những loại rau nào nha. Loại đầu tiên là rau dền. Rau dền là loại rau quá quen thuộc trong bữa cơm gia đình mình rồi ha. Rau có thể nấu canh, luộc, xào, đều ngon, mà trồng cũng không kén như nhiều loại rau khác. Đặc biệt, rau dền chịu nóng tốt, nên vào những ngày nắng nhiều, cây vẫn phát triển khá khỏe. Cô ba từng trồng rau dền trong một cái thùng xốp cạn, lớp đất chỉ khoảng 10cm thôi. Lúc đầu nhìn cũng hơi lo, vì đất không sâu lắm, nhưng sau một thời gian, cây vẫn lên xanh, lá nhiều, hái được vài lứa, ăn rất vui. Sau khi thu hoạch được mấy đợt, cô ba để một ít cây lại cho ra hoa kết hạt, hạt rơi xuống những chậu khác, sau đó tự mọc lên thành cây con. Nhìn vậy mới thấy rau dền là loại rất dễ sống, rất hợp cho những ai mới bắt đầu trồng rau tại nhà. Khi trồng, bà con chỉ cần gieo hạt trên mặt đất tơi, phủ một lớp đất mỏng rồi giữ ẩm đều. Nếu cây mọc dày quá thì mình kĩa bớt để cây có khoảng trống phát triển. Với chậu cạn, thùng thấp hay khay trồng nhỏ, rau dền là một lựa chọn rất đáng thử. Loại thứ hai là ớt ngũ sắc. Đất nông không có nghĩa là chỉ trồng được rau ăn lá đâu nha bà con. Một số cây cho trái nhỏ vẫn có thể trồng tốt, miễn là mình chọn đúng loại và chăm cho hợp. Ớt ngũ sắc là một ví dụ rất hay. Cô ba từng trồng ớt ngũ sắc trong thùng xốp cao khoảng 15cm. Nếu trừ phần đáy và phần miệng chừa lại không đổ đầy đất thì lớp đất thực tế chỉ khoảng 10cm. Vậy mà trong một thùng, cô ba trồng được 4 cây, cây vẫn ra hoa, đậu trái và cho thu hoạch khá đẹp. Ớt ngũ sắc không chỉ cho trái ăn được mà nhìn trái đổi màu cũng rất vui mắt. Một chậu nhỏ đặt ở ban công vừa có rau gia vị, vừa giống như một chậu cây trang trí. Các loại ớt nói chung có bộ rễ không quá sâu như nhiều cây ăn trái khác. Khi trồng trong chậu cạn, bà con nên để cây ở nơi có nhiều nắng, tưới vừa đủ ẩm và tránh để đất bị úng. Lúc cây bắt đầu ra hoa, mình bổ sung thêm ít phân hữu cơ hoặc phân tan chậm để cây có sức nuôi trái. Loại thứ ba là rau lang. Rau lang là loại rau rất dễ sống, dễ trồng và phù hợp với những ai muốn có rau ăn nhiều lần. Chỉ cần một đoạn dây rau lang khỏe, mình cắm xuống đất ẩm là cây có thể bén rễ và bò ra rất nhanh. Cô ba từng trồng rau lang trong lớp đất không sâu, dụng cụ trồng cũng giống như khi trồng rau muống trong thùng cạn. Ban đầu chỉ cắm vài đoạn dây, sau một thời gian, cây bắt đầu ra nhánh, lá non lên đều, nhìn rất mát mắt. Rau lang không cần chậu quá sâu, nhưng cần giữ ẩm tốt và có ánh sáng. Khi thu hoạch, bà con chỉ nên hái phần đọt non, không cắt sát gốc. Làm như vậy, cây sẽ tiếp tục ra nhánh mới. Sau đó, mình lại có rau để hái tiếp. Rau lang có thể luộc, xào tỏi, nấu canh hoặc ăn kèm đều ngon. Với nhà nhỏ, chỉ cần một chậu rau lang gọn gọn thôi. Nếu chăm đều thì cũng có thể hái được nhiều lần trong một thời gian dài. Loại thứ tư là bắp cải. Nghe tới bắp cải, nhiều bà con sẽ nghĩ phải có đất sâu, chậu lớn thì cây mới cuộn bắp được. Vì cây bắp cải nhìn khá to, lá xòe rộng, phần bắp lại nặng hơn rau ăn lá thông thường. Nhưng cô ba từng trồng bắp cải trong thùng có chiều sâu khoảng 15cm. Khi trừ phần đất không đổ đầy sát miệng thùng, lớp đất thực tế cũng chỉ khoảng 10cm. Vậy mà cây vẫn phát triển tốt, lá mỡ khỏe và sau đó cuộn bắp khá đẹp. Tất nhiên, nếu có đất sâu hơn thì cây sẽ thoải mái hơn. Nhưng nếu điều kiện nhà mình chỉ có thùng cạn, bà con vẫn có thể thử, miễn là thùng đủ rộng để cây có chỗ xòe lá. Khi trồng bắp cải trong chậu cạn, mình đừng trồng quá dày, mỗi cây cần một khoảng trống riêng để lá phát triển. Bà con cũng nên trồng vào lúc thời tiết mát mẻ, đặt cây nơi có nắng nhẹ đến nắng vừa và giữ đất đủ ẩm. Nếu chăm đều, bắp cải vẫn có thể cho thành quả rất đáng mong chờ. Loại thứ 5 và thứ 6 là củ cải cherry và củ cải đỏ. Hai loại củ cải này thuộc nhóm củ cải nhỏ, nên không cần lớp đất quá sâu như những giống củ cải dài. Vì vậy, chúng khá phù hợp với khay trồng, chậu thấp hoặc thùng xốp cạn.
Cô ba từng trồng củ cải cherry và củ cải đỏ trong khay nhỏ, lớp đất chưa tới 10 cm. Cuối cùng, củ vẫn phát triển đúng kích thước giống, củ lên tròn trịa, màu đỏ đẹp, nhìn rất thích mắt. Hai loại này thích thời tiết mát, không thích nắng nóng quá gắt. Thời gian sinh trưởng cũng không quá dài, nên rất hợp với những ai thích trồng rau nhanh, thấy thành quả. Khi gieo hạt củ cải, bà con nên gieo thưa một chút, nếu cây mọc dày quá, củ sẽ không có chỗ phình to. Sau khi cây con lên, mình có thể tỉa bớt, giữ lại cây khỏe. Đất trồng nên tơi xốp, không bị nén chặt và tưới nước vừa phải để củ phát triển đẹp hơn. Loại thứ 7 là đậu bắp. Đậu bắp có mặt trong danh sách này chắc sẽ làm nhiều bà con bất ngờ, vì thông thường cây cho trái thường được khuyên trồng trong lớp đất sâu hơn để bộ rễ có không gian phát triển. Nhưng nếu điều kiện nhà mình chỉ có thùng cạn, bà con vẫn có thể thử. Cô ba từng trồng đậu bắp trong thùng xốp có lớp đất khoảng 10 cm, cây vẫn đứng vững, thân khá to, ra hoa đều và cho trái rất khá. Có cây còn cho hơn 50 trái đậu bắp. Với lớp đất nông như vậy mà cây vẫn cho năng suất tốt thì thật sự rất đáng để thử, nhất là với những nhà có ban công hoặc sân thượng nhiều nắng. Đậu bắp là cây rất ưa nắng. Khi trồng, bà con nên đặt cây ở nơi nắng tốt, tưới đều nhưng không để úng. Giai đoạn cây chuẩn bị ra hoa và nuôi trái, mình nên bổ sung thêm dinh dưỡng để cây không bị đuối. Trái đậu bắp nên hái lúc còn non, ăn sẽ mềm và ngon hơn. Loại thứ 8 là rau rocket lá lớn, hay còn gọi là cải arugula. Loại rau này không quá quen với mọi gia đình, nhưng ai thích ăn salad hoặc muốn đổi vị thì có thể trồng thử. Lá rau có mùi vị hơi đặc biệt, dùng ăn kèm với nhiều món rất lạ miệng. Cô ba từng trồng rau rocket lá lớn trong túi trồng có lớp đất chưa tới 10 cm. Cây vẫn nảy mầm, lớn bình thường và cho lá thu hoạch được. Như vậy, với một chiếc chậu thấp hoặc túi trồng nông, mình vẫn có thể trồng được loại rau này. Rau rocket không cần chăm quá cầu kỳ, chỉ cần đất đủ ẩm, có ánh sáng vừa phải, cây sẽ phát triển khá ổn. Tuy nhiên, lá non đôi khi dễ bị sâu xanh ghé thăm, nên bà con cần quan sát thường xuyên. Thấy sâu thì mình bắt sớm, đừng để chúng ăn lan ra cả chậu. Khi thu hoạch, bà con có thể hái lá ngoài trước, chừa lại phần ngọn cho cây tiếp tục lớn. Cách này giúp mình không phải nhổ cả cây một lần mà vẫn có rau ăn thêm vài đợt nữa. Loại thứ 9 là các loại cải nhỏ. Các loại cải nhỏ như cải thìa nhỏ, cải xanh nhỏ, cải ngọt nhỏ đều rất hợp để trồng trong lớp đất nông. Cây lớn nhanh, rễ không cần quá sâu, lại có thể tận dụng được nhiều loại vật dụng trong nhà để làm chậu. Cô ba từng dùng chai nhựa cắt ra để trồng cải nhỏ. Lớp đất bên trong chỉ khoảng 7 cm, thể tích chậu cũng rất bé. Vậy mà cây vẫn lên xanh, lá mỡ đẹp và phát triển khá tốt. Điểm hay của cải nhỏ là mình không cần chờ cây quá lớn mới thu hoạch. Khi cây còn non, bà con có thể tỉa ăn dần. Nếu muốn thu nguyên cây thì để thêm ít ngày cho cây lớn hơn rồi nhổ cả cây. Vì lớp đất ít sẽ nhanh khô hơn nên bà con nhớ tưới nước đều. Khi gieo hạt cũng đừng gieo quá dày. Nếu cây mọc sát nhau, mình tỉa bớt để những cây còn lại có chỗ lớn. Nhà nào có chai nhựa, hộp nhựa hay khay cũ thì tận dụng trồng cải nhỏ rất tiện. Loại thứ 10 là rau mầm. Nếu nói lại rau nào tiết kiệm đất và tiết kiệm chỗ nhất thì rau mầm chắc chắn nằm ở đầu danh sách. Rau mầm không cần chậu sâu, không cần nhiều đất, cũng không mất nhiều thời gian chăm sóc. Cô ba từng trồng rau mầm trên lớp đất chỉ khoảng 2 cm, có khi dùng nước sạch hoặc xơ dừa vẫn trồng được. Chỉ vài ngày là mình đã có một khay rau non xanh mướt để thu hoạch. Rau mầm rất hợp với nhà phố, căn hộ nhỏ hoặc những ai không có ban công rộng. Mình có thể trồng trong khay nhỏ, đặt ở nơi thoáng mát, có ánh sáng nhẹ. Rau mầm dùng để ăn kèm, trộn salad, cuốn bánh hoặc thêm vào bữa cơm đều ngon. Khi trồng rau mầm, bà con nên chọn hạt giống phù hợp, tốt nhất là loại dành riêng cho rau mầm. Sau khi ngâm ủ, mình giữ ẩm đều nhưng không để khay quá bí, quá ướt. Làm đúng cách thì rau mầm là một trong những loại dễ thành công nhất. Loại thứ 11 là hành củ. Ở video trước, cô ba có chia sẻ về hành lá trồng trong lớp đất nông. Nhưng không chỉ hành lá đâu nha bà con. Nếu muốn thu hoạch hành củ, mình vẫn có thể trồng trong thùng thấp.
Cô ba từng trồng hành củ trong thùng xốp cao khoảng 10 cm. Từ những củ hành nhỏ ban đầu, cây lên lá xanh tốt, rồi phần củ bên dưới cũng phát triển rất khá. Có củ sau một thời gian còn tách ra thêm nhiều củ mới. Hành là loại cây rất đáng trồng ở nhà, vì trong bếp lúc nào cũng có thể cần tới. Mình có thể cắt lá để nêm canh, kho cá, chiên trứng hoặc chăm lâu hơn để thu củ. Khi trồng hành trong thùng cạn, bà con nên để nơi có nắng nhẹ đến nắng vừa, tưới đủ ẩm, nhưng đừng để đất bị sũng nước vì hành không thích úng. Chỉ cần vài chậu nhỏ thôi, lúc cần nấu ăn mình ra cắt một ít là có ngay, vừa sạch vừa tiện. Loại thứ 12 là hẹ. Hẹ cũng là một loại rau gia vị rất đáng trồng trong nhà. Bà con có thể trồng bằng gốc hẹ có sẵn hoặc bắt đầu từ hạt giống đều được. Với lớp đất khoảng 10 cm, cây vẫn có thể phát triển khá tốt. Cô ba từng trồng hẹ từ gốc. Sau một thời gian, cây bén rễ, lá mọc lên đều, xanh và khỏe. Nhìn chậu hẹ nhỏ vậy thôi, nhưng nếu chăm tốt thì mình có thể cắt ăn nhiều lần. Khi thu hoạch hẹ, bà con cắt phần lá phía trên, chừa lại gốc để cây tiếp tục ra lá mới. Sau mỗi lần cắt, mình có thể bổ sung thêm chút dinh dưỡng nhẹ để cây phục hồi nhanh hơn. Hẹ có thể dùng để nấu canh, xào trứng, xào thịt, làm nhân bánh hoặc thêm vào các món ăn gia đình. Chỉ cần một chậu hẹ nhỏ đặt ở ban công hay góc sân có nắng. Mỗi lần cần dùng, mình ra cắt một nắm là có ngay. Vậy là hôm nay, cô bà đã chia sẻ với bà con 12 loại rau có thể trồng tốt trong lớp đất nông khoảng 10 cm. Cộng với 10 loại ở video trước là mình đã có thêm nhiều lựa chọn cho những ai nhà nhỏ, ít đất, không có sân vườn. Cho nên, bà con đừng nghĩ phải có vườn rộng mới trồng được rau nha. Chỉ cần một cái thùng xốp, một ít đất và chọn đúng loại cây, mình vẫn có rau sạch để hái ăn mỗi ngày. Bà con nào đã từng trồng rau trong chậu cạn, thùng thấp hoặc còn biết thêm loại rau nào trồng tốt với lớp đất nông thì nhớ để lại bình luận chia sẻ với cô ba nha. Cảm ơn bà con đã xem video. Hẹn gặp lại bà con ở những video tiếp theo.